một ngày rất là đặc biệt vì chúng mình sẽ có một thử thách cực kỳ mới. Các bạn có đoán được là thử thách gì không? Cry Baby. Không, Cry Baby là quà của thử thách ngày hôm nay. Còn thử thách ngày hôm nay là khác cơ. Các bạn thử nhìn xem các thử bài trí trong lớp thì sẽ đoán được ra. Sắp tới là ngày Noel thì phải có cái gì? Đúng rồi, xịn. Thế bây giờ chúng mình hãy làm những cây thông cho cô nhé. Đúng rồi, chúng mình chính là làm những cây thông trên đầu đấy. Và rồi, các bạn quá giỏi rồi, đoán quá giỏi thì cô sẽ nói về thử thách ngày hôm nay nhé. Đó là thử thách ngày hôm nay cô sẽ chia các bạn ra. Có 6 bạn thì cô sẽ chia làm 3 nhóm, 2 bạn là một nhóm. Nhưng không được chọn nhau. Không được chọn nhau. Chúng mình sẽ uyển để chọn ra xem bạn nào ở trong nhóm của bạn nào. Và thời gian là 10 phút. Thì chúng mình sẽ phải làm được cho cô 2 cây thông. Mỗi bạn trên đầu có một cây thông. Cô nghĩ rằng là một mình làm nó rất là khó. Vậy nên các bạn có thể là cùng làm một lúc, hoặc là làm cho bạn này xong rồi làm đến bạn kia. Và ở đây thì cô đã có chuẩn bị rất là nhiều cái dụng cụ. Ví dụ như là những cái chuông này để treo này, những cái chuông rất là xinh xắn này, những quả trâu này rất là đẹp này. Thì cô sẽ chấm điểm theo từng nhóm. Và nhóm nào được điểm cao nhất thì sẽ được chọn quà trước. Ok nhá. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Rồi ạ. Các bạn ơi, bây giờ chúng mình sẽ để chọn đội nhá. Rồi các bạn vào gần nhau đi. Rồi, ok, chuẩn bị này. Con đi không? Một, hai, ba. Rồi, cô sẽ gửi cho các bạn. Một. Đi xách nước về đây cho bà uống. Cho bác. Ơi, các bạn đã hình dung ra sẽ làm cây thông như thế nào chưa? Rồi luôn. Làm nào tả cho cô với. Đúng rồi, xong rồi bùa tóc lên, xong rồi cuốn dây, xong rồi trang trí. Cũng đơn giản chứ các con nhỉ? Chúng mình sẽ có 10 phút để làm cho cô mỗi một nhóm là 2 cây thông. Bạn sẵn sàng chưa? Rồi ạ. Rồi, 3, 2, 1 bắt đầu. Và các bạn ơi, bây giờ chúng mình đã xong tất cả các cây thông trên đầu của các bạn mẫu nhí. Và trời ơi, đẹp quá. Thì mình nghĩ rằng cái phần làm cây thông này chúng mình có thể hoàn toàn áp dụng tại nhà và chúng mình không cần mua cây thông đâu. Cây thông quá xinh luôn, trời ơi. Quá xinh, chỉ trong 10 phút mà có cây thông quá xinh luôn. Và bây giờ đến cái phần cực kỳ khó khăn, đấy là chấm điểm. Mình sẽ không biết chấm như thế nào luôn vì cây nào cũng đẹp. Cây nào cũng muốn mang về nhà để chấm. Với cái cây này thì cô không thể biết được là nhóm nào có thể được điểm cao hơn vì quá đẹp. Vậy nên thôi thêm một phần nữa, đấy là ngoài cái việc cài cây thông trên đầu con thì các con hãy diễn thật đẹp cho cô. Và cô sẽ chấm điểm luôn nhóm đó, được không nào? Bây giờ chúng mình sẽ từng nhóm đi một nhá. Đẹp quá. Đẹp quá, trời ơi. Yeah. 9 điểm. Hơi rơi một tí vẫn đẹp, cây thông nghiêng ngả vẫn đẹp. Quá đẹp, quá đẹp. Đẹp con ơi, nghiêng ngay vẫn đẹp thật. Đi. Wow. Đẹp quá, trời ơi, 9 điểm rưỡi, đẹp quá. Nhóm này cố lên. Xinh quá. May không hề rơi cây, trời ơi, xinh. Xinh quá, 10 điểm, xinh. Đó. Này, đứa chọn đầu tiên, tiến lên. Rồi, các con chọn đi. Hai chị em cùng chọn đi. Chị lấy cho được. Ôi, có mời nhóm Hà về với cả Như Ý. Rồi, cũng mời nhóm Tú Anh với cả Kim Ngọc. Ok. Rồi các bạn ơi, đến phần quá là háo hức rồi. Đấy là các bạn sẽ mở ra xem chúng mình được nhận
quà gì nhá. 3, 2, 1, lắc. Kiểu chúc mừng lắc đi. Của con sẽ là con gì nào? Ôi, con xinh thế. Đây con cầm đi. Ra con hồng đi, ra con hồng. Ai sẽ là con của cô? Đây ra. Ôi, xinh nhờ. Quá xinh, quá xinh. Cô vẫn còn thích mong à? Ê, xinh nhờ. Có khi có phải màu trắng không nhở? Ồ, xinh nhở? Đúng. Màu xanh. Xanh nước biển. Các bạn ơi, bây giờ trên tay các bạn đều đang có một bình xịt tuyết. Và thử thách của chúng mình đó là, nghe thì rất đơn giản nhưng cô nghĩ là rất là khó đấy. Đấy là các bạn sẽ diễn thật đẹp với cái bình xịt tuyết này. Đúng không? Thế bây giờ từng bạn đi một cho cô để cô chấm điểm nhá. Đi. Tám điểm rưỡi. Rơi cả cây luôn. Ê, sao không xịt từ lúc đi vậy? Mà tiết kiệm từ lúc đi làm gì vậy? Rồi, cảm ơn con. Rồi, cảm ơn con. 8 điểm rưỡi. Và các bạn ơi, chúng mình đã kết thúc thử thách làm trên một cây thông ở trên đầu. Và các bạn thích cây thông nào nhất thì hãy comment xuống cho chúng mình biết nhé. Tạm biệt các bạn.